Ba mươi 15. Anh ăn trước. Anh ăn trước đấy. Điểm 003015. Điểm 004015. Rất hay, một pha lên lưới của anh Hòa Cà Phê. Lốp bóng của anh Trọng Lê rất tốt. Trong năm này như chỉ để có cuộc bóng lên vào liên tiếp hai dây phát bóng của anh Đấy, sau trận này. kết thúc trận đấu thứ 3, tỷ số 2-1 cho đến trận. Trên sân số 2 của sân Lưu Đơn là trận giữa anh Chiến Đen và anh Dũng. Trận đấu rất chi là hay vì điều kiện khán giả chỉ khai thiết sân lên quay trận thi đấu rất hay trên sân này. Ao rồi một cắt bóng lên lưới không thành công của anh Thọ Lê, bóng bay ra ngoài mất 10 phân. Tuyệt vời, liên tục những pha vào bóng rất hay của anh Thọ Lê. Trọng tài yêu cầu ra lại hai bóng. Tuyệt vời anh Hòa Cà Phê, phòng thủ xuất sắc lên lưới và xin rất hay quay trở lên 30-40. Một pha bắt lên lưới lỗi của anh Thọ Lê. Phần trận này không chỉ sút. Kết thúc đưa đề thứ tư, tỷ số 2-1. Lỗi 1. Bóng ngoài rồi. Một pha chèn bóng của
Đổi giao bóng 1200. Tại vì thế này này, hôm đấy là nó vô địch, nó về sân nó bảo em chấp anh Trung 15 giây làm 5 lít chơi luôn. Bồ nhỏ rất hay của anh Thuận Lê. Anh thắng 3-0 rồi thôi đéo chơi. Thế nhưng mà chỉ kịp sao đâu. Thôi mày lời điểm đó. Đổi giao bóng 2100. Điểm 21150. Bóng vào. Điểm 211515. Điểm 213015. Tiếp cho anh Thọ Lê. Bóng vào. Thì không phải anh Hòa. Số bây giờ là 3. Anh Hòa cây gì? Điểm 213030. Em chào anh Trần Tuấn và lại anh Sáng Bùi. Điểm 214030. Anh chào anh trai Hoàng Tiến nhé. Đổi giao bóng 1300. Ra câu lạc bộ solo của Vũ Anh em anh Tiến này. Tiếp tục 12 năm không. Rất hay. Những pha điều bóng rất thông minh của anh Thọ Lê. Pha điều bóng liên tục quay lên phía bên ngoài cà phê sẽ phi được. Cao 40 giây. Điểm 13015. Tuyệt vời anh quả cà phê.
Điểm 13030. Anh gần như là bị bóng ép, vậy mà vẫn thực hiện được những quả thả ra bóng xa tuyệt vời. Cuối cùng là đánh bóng vào vùng ngang, tiếp tục được đường bóng trên ra và xử lý tinh tế của hai vận động viên Thọ Lê và Điểm 13040. ép trái nữa, Đổi giao bóng 4100. không kịp xoay sở. Điểm số 40-30. Lỗi. Tiếp tục là một pha giao bóng lỗi của anh Thọ Lê, bóng vàng, đáng tiếc dẫn đúng ra là anh Thọ Lê đúng là bóng vàng. Lại một pha đánh lỗi của anh Thọ Lê rất đáng tiếc, dẫn 40 rào rồi lại mất một ích. Tỷ số bao nhiêu anh Hòa? Tỷ số bây giờ là 4-2, anh Hòa thắng lắm. Đường lên nào. Bóng chạm lưới. Giờ lại bóng thứ nhất. Toàn thấy lúc nào một cua thì không thấy cúp bây giờ đang ngồi nó mắc cúp ra nó cúp như thế vậy đấy. Anh phải thuê người lúc ở Hà Đông. Anh là một trong những nhà kinh doanh đại trong tay rất là nhiều công ty cũng như là chuỗi cà phê. Anh cũng là một người rất đam mê tennis và những đóng góp tích cực trong cộng đồng tennis nói chung là Điểm 411515. Điểm 41400. và xử lý không tốt của anh Thọ Lê bóng không qua lưới. Điểm 41415. Nhất là những quả bóng vàng. Điểm 414030. Pha lát bóng rất hay của anh Hoàng Cà Phê. Tiếp tục là một break được giữ cho anh Hoàng Cà Phê. Sau 2 lần liên tiếp cầm ra bóng, anh mất. Và tiếp theo là những lần giữ break tuyệt vời của anh Hoàng Cà Phê. Điểm 414040. Rất sâu, anh vẫn lãnh lại break. Điểm 41 lợi ngoài. Trái nhé.
Đổi giao bóng 2400. Rồi, bẻ rớt đây này. Tỷ số bao nhiêu rồi anh Chiến? 24. Anh dẫn hay anh? Anh dẫn mà anh lại đọc 24. Anh Bên phải kia giao. anh phải đọc 42. Em đang hỏi anh, em hỏi bên kia đâu. Điểm 24015. Điểm 24030. Tiếp tục là một pha lên lưới đánh bóng ra ngoài thật đáng tiếc của anh Thọ Lê. Điểm 24040. Khi nhắm mắt được bài của anh Thọ Lê. Việc cuối cùng thì bóng bay lên. Không bao lâu. Một pha thật may mắn của anh Thọ Lê. Bóng bay lên đặt lưới. Chuyển hướng khiến cho anh Thọ Lê. Đấy, sai lầm. Sâu. Điểm 241540. Rất hay, Đổi giao bóng 5200. cực kỳ tinh tế. Cuối cùng phần thắng nghiêng về anh Thọ Lê. Sân 15 40. Số 1. Bóng vào. Rất đáng tiếc cho anh Thọ Lê. Một giải đấu mà anh không được sự tập trung và thể lực tốt. Anh đã thua 2 trận liên tiếp. Anh Quang Anh và anh Trung vẫn đánh trước bên này đây. Kết quả trận đấu kết thúc tỷ số 6-2. Anh Hoàng Thị Việt Nam. Cảm ơn anh chị đã theo dõi. Mời xem tập trực tiếp. Cảm ơn quý vị và các bạn. Em bên này bên đấy à? Không nên đánh đôi đánh tốt đấy. Thành những vùng đấy. 1-3-50 à? 1-0 lưới là có. Cái trình đấy là trình đường gì đấy? Trình của ấy là trình tiền của ông ấy đấy. Trình kiếm tiền của ông ấy đó. Đánh đôi hay lắm, đánh đôi đúng là nó được túi. Điểm 52015. Đánh như chung ấy, phải có như ví dụ mày phải lên lưới nhiều hơn tí. Không lưới rồi nhưng mà lưới thành lưới vẫn hơi lắm lúc hơi chậm thì thành lưới vẫn
Điểm 52 15 15. Điểm 52 30 15. Trận tiếp là trận gì bên này nhỉ? Điểm 52 40 15. Trận nhà ai đấy? Đổi giao bóng 2600. Trận đây là chung chung đánh à? Đây thằng ấy thua hả Thọ? Thua mệt quá. Này ông hơi yếu. Này tôi bất ngờ ông đấy. Tôi mai Ông tôi yếu. đi nhảy, mai tôi đi nhảy. Chắc đúng bây giờ ông vừa đói hay sao? Lúc ấy đói mà. Tôi